Chúng ta thờ phượng Chúa, có vài tư tưởng nó đến với tôi và tôi muốn chia sẻ trước khi chúng ta bước vào sự sứ điệp ngày hôm nay. Come into my heart, Lord Jesus. Xin vô tâm lòng của con, Chúa Giêsu ơi. Come in today. Và vô đến ngày hôm nay, vào ngày hôm nay. Come in to stay. Vào lòng của chúng con và ở lại đó. Come into my heart, Lord Jesus. Và Chúa ơi, xin Chúa vào tấm lòng của con. We live in a world that's full of the unknown. Và chúng ta đang ở trong một cái thế giới rất nhiều thứ mà chúng ta không biết. We live in a world where we fear of the known. Chúng ta ở trong một thế giới mà chúng ta sợ rất là nhiều điều chúng ta không biết. We live, or we may live in fear. Và chúng ta đang sống, có thể rằng chúng ta đang sống trong sự sợ hãi. We may even live with doubt. Vậy có thể chúng ta đang sống trong sự nghi ngờ. And we may not even know what's going to happen in our future. Và chúng ta thật sự không biết rằng những gì nó sẽ xảy ra trong tương lai. But the most important thing that we need to do is trust in Jesus. Và một điều duy nhất mà chúng ta có thể làm được đó là cứ tin cậy nơi Chúa Giêsu. He has assured us that he will never ever leave us. Chúa hứa với chúng ta là Chúa chẳng bao giờ rời khỏi chúng ta. And his words remain the same yesterday, tomorrow and today. Và lời của Chúa còn lại đến đời đời, không bao giờ thay đổi. I know I'm a few weeks out when I say this. Và tôi biết rằng tôi nói điều này hơi trễ vài tuần. But I think today is better to say it than never. Và tôi nghĩ rằng hôm nay cũng là cơ hội tốt để tôi nói điều này. Chúc mừng năm mới, Hội Thánh Hy Vọng. Happy New Year to the Church of Hope. Did this last year. Thầy Hùng ông dạy dữ lắm mới được rồi mấy chữ đó đó. Đây là công khó của thầy Hùng đó nha. This is a new year. Đây là năm mới. A new beginning. Và một sự bắt đầu mới. A fresh start. Một sự bắt đầu mới. A few weeks ago, we heard from Pastor James as he expressed the fact that we must love one another. Vài tuần trước chúng ta nghe mục sư James Brown III giảng ở đây và ông bày tỏ giảng cho chúng ta một sứ điệp là yêu thương những người yêu thương nhau. And he's also told us that we have to remain faithful to the promises that Jesus has given to us. Và ông cũng kêu gọi chúng ta cứ đặt mình trung tín với Chúa, ở trong Chúa. And that following week, we learned about how we must be committed when it comes to following Jesus. Và tuần sau đó chúng ta học với nhau để làm thế nào chúng ta ký thác đời sống của mình để theo Chúa. And last week, we've learned that as Christians, we must use our time wisely when it comes to expressing the gospel to others. Và là người tin Chúa, tuần vừa rồi chúng ta cùng học với nhau là người tin Chúa, chúng ta biết dùng thời gian của mình như cách nào để cho xứng đáng và thật khôn ngoan khi bày tỏ phúc âm của Chúa cho những người khác. This afternoon, as we conclude this mini-series, I want to express this one question. Và ngày hôm nay chúng ta muốn kết thúc cái loạt bài nhỏ đó. Tôi muốn đặt một câu hỏi như thế này. What has God called each of us to do this year for the sake of His gospel? Chúa kêu gọi quý vị làm điều gì cho năm mới này đối với phúc âm của Chúa? In America, we tend to have something that's called the quote-unquote New Year's resolution. Ở nước Mỹ này chúng ta thường có một cái gọi là những ngày đầu năm chúng ta thường gọi là những quyết định đầu năm. This is when we as Americans tend to set goals for ourselves. Và điều này để giúp chúng ta mỗi người là đặt một cái mục tiêu nào đó phía trước. But the truth of reality is that we never follow it. Và cái vấn đề là chúng ta cái thực tế là chúng ta thường là không có theo đuổi những điều đó. And the reason why I say that is because as Christians, we have certain expectations. Và lý do mà tôi đã nói điều đó là bởi vì là người tin Chúa, mình có một vài cái tiêu chuẩn nào đó để mình đặt ra và theo đuổi nó. But the reality is that we really, truthfully never follow it. Và thực tế thì chúng ta không thật sự đi theo những cái điều đó, làm theo những điều đó.
About a month ago, during winter camp, I had the opportunity to speak both to Life Ministries and Renton Agape during New Year's Eve. Vài tháng trước đây tôi có cơ hội để chia sẻ với thanh niên của Hội Thánh Hy Vọng và thanh niên của Hội Thánh Agape vào một cái đêm nó gọi là đêm New Year Eve, là đêm giao thừa ha. Dạ, đêm giao thừa. Yeah. And this photo here just resembles what was going on that night. Và cái video này là những gì mà cái hình này là những gì mà ngày hôm đó, tối hôm đó chúng tôi nhóm. We started the last worship session at around 11 o'clock New Year's Eve. Và chúng tôi bắt đầu buổi nhóm đó vào lúc 11 giờ. And we didn't end until 1:30 the next morning. Và kết thúc vào khoảng 1:30 sáng ngày hôm sau. The few hours that we had together was not just a typical session of singing a few songs and listening to a message. Và cái không phải cái chỉ đó vô đó để nghe một vài bài hát rồi là nghe sứ điệp của Chúa. But it's more of a time for us as students just to start over. Và cái điểm quan trọng là chúng tôi dành thời giờ để khởi điểm một cái gì đó. As I talked about what it means, what it truly means to follow Jesus. Và tôi chia sẻ với trong bữa đó là theo Chúa thật sự là như thế nào, theo Chúa Giêsu cách thật sự là làm sao. And at the end of that session, I gave each student a response card. Và sau cuối cái buổi thờ phượng đó, tôi gửi cho các bạn mỗi người một cái thẻ như vậy. And on this response card has two specific questions. Và trong cái thẻ này có 2 câu hỏi như thế nào. And this afternoon, I want to express those two questions. Và buổi trưa hôm nay tôi muốn mang cái điều đó đến cho quý vị. But before I do that, I think it's best if we just start out in a word of prayer. Và trước khi chúng ta đi vào chỗ đó, chúng ta đến với Chúa trong sự cầu nguyện. If you have your Bibles, please turn with me to Matthew 6, verse 33. Nếu quý vị có lời Kinh Thánh, kính mời quý vị mở ra Ma-thi-ơ đoạn 6 câu 33. This is what the Word of God says. Đây là lời của Chúa nói như thế này. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Nhưng trước hết hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài, thì Ngài sẽ ban cho các ngươi mọi điều ấy nữa. Friends, as important as it is to love one another and be devoted to Christ, it is also important to seek the presence of God and study His Word and connecting with Him through prayer and worship. Kính thưa quý vị, điều quan trọng là chúng ta yêu thương lẫn nhau và tận hiến cho Chúa, nhưng nó cũng quan trọng là tìm kiếm sự hiện diện của Chúa qua việc học lời của Chúa và kết nối qua việc đó bằng sự thờ phượng và cầu nguyện. In other words, before we can even go into our communities and reach out to the lost, it is vital that our hearts would be at the right place. Nói một cách khác thì trước khi chúng ta bước vào cái cộng đồng của mình để tìm kiếm và cứu những người hư mất, thì điều quan trọng là tấm lòng của chúng ta có thật sự để vào trong lời của Chúa hay không. With this verse in mind, there are two sides on how we could apply this. Và trong cái câu Kinh Thánh này cho chúng ta có 2 phương diện để chúng ta áp dụng nó. One side is fulfilling God's will and promise because you were told to do so. Một mặt thì chúng ta sẽ làm ứng nghiệm lời của Chúa và sống theo lời của Chúa là bởi vì chúng ta được dạy là như vậy. But on the other hand, you're fulfilling God's will and promise not just because of your love and expression towards God. Một mặt khác thì chúng ta làm ứng nghiệm lời của Chúa và sống theo ý muốn của Chúa không phải là chỉ để bày tỏ tình yêu đối với hướng về Chúa Giêsu mà thôi, nhưng mà chúng ta còn phải hướng đến một kết quả của tương lai nữa. But it's also because of having that future result that results to an expectation of hope. Và cái mục đích của chúng ta không phải chỉ bày tỏ cái tình yêu của mình đến với Chúa Giêsu, nhưng chúng ta bày tỏ điều đó và trông đợi vào một cái kết quả trong tương lai. With the amount of time that we have together this afternoon, with Matthew 6:33 in mind, I want us to focus on two different stories. Và buổi trưa hôm nay chúng ta có lượng thời giờ này, cho nên chúng ta chỉ dành để tập trung vào 2 cái câu chuyện như thế này.
one story of which demonstrates self-centeredness. Và một câu chuyện để bày tỏ được rằng nói đến một cái hình ảnh là chỉ chú tâm về mình mà thôi. And the other story focuses on a certain group of individuals that not only remained faithful to God, but also changed a life of an individual. Một cái câu chuyện khác thì nó tập trung vào nhiều cái đối tượng khác nhau và cuối cùng cái câu chuyện đó là thay đổi mang ích lợi đến cho nhiều người khác và thậm chí thay đổi một ông vua. With that said, the first story that I want to focus on right now is the story of Jonah. Và câu chuyện đầu tiên tôi muốn chú tâm vào đó là câu chuyện của Jonah. Now Jonah was commanded by God to go to the great city of Nineveh. Và Jonah được Chúa kêu gọi để đi đến một cái thành lớn, đó là thành Nineveh. And he was told to say a specific command to the people. Và đi đến với một cái sứ mạng nói một cách trực tiếp với người ở đó, người dân ở đó. Yet Jonah refuses to do what God told him and went to the other direction. Và Jonah đã khước từ điều đó và đi vào một hướng khác. And I honestly feel that we're like Jonah most of the time. Và tôi thấy là dường như chúng ta đang giống như Jonah vậy. We are told to do something. Và chúng ta được kêu gọi để làm một điều gì đó. And regardless of what that task is, we tend to go the opposite direction. Nhưng mà chúng ta không hề quan tâm đến điều đó, mặc dầu công việc nó như thế nào, nhưng mà chúng ta chọn để đi cái hướng khác. For me, I am an introvert. Và đối với tôi là một người nội tâm. I hate talking to people outside of my realm or someone that I do not know personally. Và tôi không có thích là nói chuyện với những người mà nó không quen biết với tôi, là bởi vì tôi không biết đến họ một cách cá nhân. There are times when people tell me, Matt, you should go approach this person. Và có người thì nói với tôi rằng Matt, đi đến gặp người này để nói chuyện với người này. Yet it's because of my human nature that I don't approach that person because of that weakness that I have. Và vấn đề tôi không đến là bởi vì cái yếu đuối của tôi, con người cái yếu đuối của tôi nó cái chỗ đó. Jonah turns the other direction and goes to Joppa to boat to Tarshish. Khi Jonah đã chọn đi Joppa đúng không? Joppa thay vì đi Nineveh. Đi Teresi, lên Joppa, đi Teresi. Yeah. And as Jonah was on the boat, he went below deck and went to sleep. Và khi Jonah lên tàu và đi xuống cái hầm tàu và ngủ ở đó. And suddenly, as he slept, a fierce storm of high magnitude comes to potentially breaking the boat. Và đang nằm ngủ thì thình lình một cơn bão lớn dữ dội đến và dường như nó mạnh đến mức độ mà nhận chìm chiếc tàu. The captain and crew members were in search of Jonah. Và những thủy thủ và thủy thủ đoàn đi đến tìm và gặp và kiếm Jonah. And when they found him below deck, they asked him one simple question. Khi họ tìm được Jonah ở dưới hầm tàu và hỏi Jonah một câu hỏi. Jonah, are you out of your mind? Jonah, bộ mất trí rồi sao? What are you doing sleeping at a time like this? Và tại sao lại ngủ ở trong cái thời điểm như thế này? We need to do something to calm this storm. Và chúng ta cần phải làm gì đó để hạ cái cơn bão này xuống. As the members said that to Jonah, they knew immediately what was going on because God told him in advance. Và khi Jonah nghe điều đó là ông biết rất rõ về điều gì đang xảy ra, bởi vì Chúa đã báo cho ông trước điều đó. They asked Jonah who he was. Và người ta hỏi Jonah, ngươi là ai? And this is what Jonah said. Và đây là điều mà Jonah nói. I am a Hebrew and I worship the Lord, the God who made the sea and the dry land. Và tôi là người Hebrew, tôi thờ phượng Chúa là đấng đã tạo dựng nên trời đất. And as Jonah said this to the crew members, I find what he said funny. Và khi tôi nghe những điều mà Jonah nói với những người thủy thủ tàu này thì tôi thấy rất là buồn cười. If Jonah really believed in God, then why did he not simply do the command that God told him to do? Nếu mà Jonah tin rằng Đức Chúa Trời như vậy, tại sao Jonah không làm theo những điều Chúa bảo Jonah làm?
God simply told Jonah, Jonah, go to the city of Nineveh and preach my message. Và Chúa bảo Jonah là cứ đi đến thành Nineveh và giảng sứ điệp của Chúa ở đó. Yet Jonah refused. Và Jonah không làm theo điều đó. To be honest, I feel that we tend to claim ourselves as quote-unquote Christians. Và tôi nghĩ rằng là mình là những người mà cứ nói mình là người tin Chúa. We tend to read the Word of God. Mình cứ là những người đọc lời của Chúa. But we don't follow His Word simply because of what the world is doing to us. Và chúng ta thật sự không làm theo lời của Chúa đã bảo chúng ta làm. Going back to the story of Jonah, the crew members asked Jonah, what is this that you have done? Và trở lại câu chuyện thì những người thủy thủ họ mới hỏi rằng là Jonah, ngươi đã làm gì? And they simply told him, we need to do something about this. Và những người thủy thủ đoàn này cứ nói là mình phải làm điều gì để giải quyết vấn đề này. Jonah told the crew members to pick him up and throw him into the sea, and then the sea will calm. Và Jonah bảo cái thủy thủ đoàn cứ bắt ổng mà dục xuống biển đi là biển nó sẽ yên lặng lại. As foolish of an idea that this was, the crew members instead did what they can to go back to shore. Và một ý tưởng gọi là hơi dại dột, cho nên cuối cùng thủy thủ đoàn đi trở lại cái chỗ lái tàu vật của mình. Yet the storm became more fiercer. Và cái bão thì cứ càng ngày nó càng mạnh lên. Then they cried out to God. The crew members cried out to God, simply asking for life, not death, for the action that was done. Và thủy thủ đoàn họ mới kêu cầu Chúa là Chúa cứu đừng cho họ chết. And they took Jonah's advice, that stupid, simple advice, to throw him into the sea. Và cuối cùng thủ thủy đoàn phải chấp nhận một cái ý tưởng gọi là dại dột của Jonah và bắt Jonah quăng xuống biển. Then the storm calms down. Và tự nhiên con bão nó hạ xuống. There are times in life when we begin to realize the mistakes that we have done. Và trong cuộc sống của chúng ta bắt đầu nhận thấy những cái sai lầm mà chúng ta đã làm. And it is at those times when we just pick ourselves back up and strive for what is right. Và chúng ta đã đôi khi phải dường như muốn thối lui một chút ở trong những khi mà nhận ra những cái sai lầm của mình. I've been recently applied and got accepted to be a food deliverer. I'm sorry. I've recently applied and got accepted to be a food deliverer. Tôi phải chấp nhận những ngày gần đây tôi phải áp dụng những cái điều đó vào trong đời sống của chúng ta, và tôi được nhận để làm gọi là food delivery là gì? Là đưa thức ăn. Food delivery, tôi nhớ hoài cái chữ không ra. Yeah. Whenever I accept to do a certain request, I fulfill that request to the best of my ability, with little to no mistake. Và khi tôi nhận những cái cuộc gọi đó và tôi cố gắng hết sức để làm cho nó không có phải bị sai lầm nhiều. But there are times when I'm either late or I make a false move. Và đôi khi tôi phải bị trễ, hoặc là tôi quẹo lộn đường, tôi đi lộn đường lộn chỗ. And one event really stood out to me. Và một điều mà nó nổi bật ra đối với tôi. And before I share that story, I ask for grace and forgiveness, and please do not judge me for the story that I'm about to share. Và khi tôi chia sẻ điều này, tôi kêu xin quý vị rằng là bởi lòng thương xót và nhân từ và tha thứ cho tôi trước khi tôi chia sẻ điều này. There was one time when I parked at a restaurant, and somehow, for some stupid reason, I got a ticket. Và khi một lần tôi đậu ở một cái nhà hàng mà không biết tại sao mà cuối cùng tôi bị một cái thẻ phạt. Yeah. I see reactions from the students back there. Please do not judge me. And the truth is I did not know why I got a ticket at that time. Và cái sự thật là tôi không biết tại sao tôi bị phạt cái điều này. And the reason is that
The back tire, it was outside the white line. Tại vì khi tôi đậu xe thì cái bánh nó đằng sau nó nằm ở ngoài cái làn trắng. Yes, idiotic move from me. Và vì vậy mà tôi bị cái ticket đó. As I thought about that event, as stupid as it may sound, it's at that time when I not only acknowledged my mistake, Và khi tôi nhìn vào cái điều đó, tôi không cái chuyện đơn giản quá, cái sai lầm đơn giản quá trong đời sống của tôi như vậy. but I do what I can to have that positive attitude and mindset. Và tuy nhiên tôi vẫn cố giữ trong mình một cái thái độ rất là tích cực. Knowing that the mistake I did does not define who I am. Và nhìn thấy những cái điều sai lầm của mình, nó không có nghĩa là tôi là con người như vậy. And it leads me to say this. Và điều đó dẫn tôi đến nói điều này. In life, we will face the positives. Và trong cuộc sống của mình, chúng tôi sẽ đối diện với những điều tích cực. And we will also face the negatives. Và chúng ta cũng sẽ đối diện với những điều tiêu cực. It is at those times when we face the negatives that hit us hard and eventually changes our personality. Và trong những cái thời điểm mà chúng ta đối diện với những tiêu cực đó, nó đánh mạnh vào trong đời sống của chúng ta, có thể nó thay đổi đời sống của chúng ta về một cách cá nhân. But at the end of the day, God has given us an opportunity to make an impact. Và cuối cùng thì Chúa cũng cho chúng ta một cơ hội để nó ảnh hưởng mạnh trên đời sống của mình. Not just to ourselves, Không chỉ cho chính mình mà thôi, but also to the people around us. và đối với những người xung quanh nữa. Just as Jonah made the mistake by going the opposite direction, and as he was swallowed up by a big fish, he came back to God asking for grace, forgiveness, and a second chance. Cũng giống như Jonah, chúng ta bị những cái sai lầm ở trong đời sống của mình, nhưng rồi ông đi ngược lại ý muốn của Chúa, nhưng rồi cuối cùng bị nuốt bởi một con cá, nhưng rồi Ngài cũng làm cho ông trở lại và ông siêu xin sự tha thứ của Chúa, và Chúa ban cho một cơ hội thứ nhì và ông tiếp tục trong cơ hội đó. And that second chance was given to him. Và cuối cùng cơ hội thứ nhì được ban cho Jonah. Now it comes to the point of the story where it gets interesting. Và bây giờ đến một cái giai đoạn mà cái điểm mà cái câu chuyện nó có vẻ hấp dẫn hơn. God commands Jonah the second time to go to the great city of Nineveh and declare something for the people to come back to the presence of God. Và Chúa kêu gọi Jonah lần thứ nhì và kêu ông đi đến cái thành Nineveh một lần nữa để giảng sứ điệp của Chúa ở tại đây. And Jonah fulfilled that request. Và Jonah đi theo lời của Chúa, vâng theo lời của Chúa. However, Jonah had a different intention when it comes to fulfilling God's promise to Nineveh. Nhưng Jonah lại có một cái ý tưởng khác, một cái quan điểm khác để làm theo ý muốn của Chúa. Jonah said this to Nineveh. Và Jonah nói điều này với thành Nineveh. 40 days and Nineveh will be overthrown. Chỉ còn 40 ngày nữa là thành sẽ bị sụp đổ. Nineveh believed in the message of God. Và thành Nineveh, người ở đó họ tin vào cái sứ điệp đó. And as God saw the hearts of the people, he did not destroy that city because of his will that needed to be fulfilled. That's even true to this day. Và Chúa không hủy diệt cái thành đó là bởi vì cái lòng của thành đó họ muốn trở lại với Chúa. As all have sinned and have fallen short to God's glory, it is our job as disciples, as followers of Christ, to reach out to individuals in a way that they feel belong. Tất cả mọi người đều đã phạm tội, cho nên Chúa làm hết tất cả để mang chúng ta trở về lại, làm con của Chúa, và qua trước lời của Chúa, lời của Chúa được chia sẻ ra cho chúng ta để chúng ta tin và tiếp nhận Chúa, và chúng ta trở nên những người thuộc về Ngài. Before we can even share the word of God to them so that they can believe in the power of Jesus Christ. Trước khi chúng ta có thể chia sẻ lời của Chúa để họ có thể tiếp nhận lời của Chúa cho đời sống của mình. Jonah's intention for the city was that it would be destroyed. Và cái lòng của Jonah là muốn cái thành đó nó bị hủy diệt. This is the point of the story when we learn that Jonah had a self-centered heart. Và đây là câu chuyện mà chúng ta học và thấy được Jonah là cái người mà chỉ chú tâm về mình. He wanted things to go on his own ways, not
God's. Và ông muốn là những gì để đi theo là đi theo ý của ổng, chứ không phải thì đi theo ý của Chúa. As Jonah expressed his anger towards God, and as things did not go the way they had planned, God simply asked Jonah this one simple question. Và khi những điều nó đi ngược lại ý muốn của Jonah và Jonah giận Chúa, cho nên Chúa hỏi Jonah một câu hỏi như thế này. Jonah, is it right for you to be angry? Và Jonah có phải là giận nhưng Jonah con giận như vậy có đúng không? Có được không? I am doing what I can to fulfill a promise that's going to bring creation back to its initial intention. Và ta đã làm tất cả những điều này để giải cứu và đem họ trở về lại. Yet you are so angry. Why? Tại sao con phải giận? Why are you angry? Tại sao con phải giận? And the story then ends with a cliffhanger. Và cái câu chuyện nó kết thúc một cách lơ lửng. We do not know what happens to Jonah at this point. Và chúng ta không biết rằng là câu chuyện đó và Jonah sẽ như thế nào trong ngay lúc đó. But we do know the responses that we can take from the story. Và chúng ta thấy được một câu chuyện bài học mà chúng ta còn có thể lấy được từ câu chuyện này. We can either be like Jonah, someone who is self-centered. Và chúng ta có thể rằng giống như Jonah là những người chỉ chú tâm về đến mình mà thôi. Or we can be someone who not only loves God, but also remains faithful to the plan that He has towards the world as a whole. Hay là chúng ta là những người là một ai đó không chỉ yêu Chúa mà thôi, nhưng mà chúng ta sẵn sàng giữ mình ở trung tín ở trong ơn của Chúa, trong chương trình của Chúa và hướng cái thế giới này đi vào trong sự nhận biết Ngài. With that said, I want to express one more story that paints the reality of what God is doing in our world. Với điều đó tôi muốn dẫn quý vị đến một câu chuyện thứ nhì. And that story is through the story of Nebuchadnezzar and the blazing furnace found in Daniel 3. Và câu chuyện thứ nhì này là câu chuyện mà những người này đã dẫn và đem Chúa vào trong cái thế giới của họ, và câu chuyện đó chính là câu chuyện Nebuchadnezzar. King Nebuchadnezzar creates an image of gold and makes a proclamation to the nations and to the people. Và Nebuchadnezzar lại làm nên một cái pho tượng và muốn cho mọi người đều thờ phượng cái pho tượng đó. Nations and people of every language, this is what you are commanded to do. Và tất cả mọi người, mọi ngôn ngữ, mọi quốc gia, đây là sứ mệnh, đây là mạng lệnh mà các ngươi phải làm. As soon as you hear the sounds of the horn, the flute, the zither, the lyre, the harp, and all kinds of music, you must fall down and worship the image of gold that King Nebuchadnezzar had set up. Và khi mọi người mà nghe những cái tiếng kèn, tiếng sáo, tiếng thổi, mọi thứ nó thổi lên thì mọi người phải quỳ xuống mà thờ phượng cái pho tượng mà Nebuchadnezzar đã dựng lại. Whoever fails to do so will immediately be thrown into the blazing furnace. Và nếu ai không làm theo điều đó thì sẽ bị quăng vào cái lò lửa cháy rực. As the instruments make a sound, there are two options that need to be considered. Và khi mọi cái tiếng kèn thổi lên thì hai điều chúng ta cần phải chọn. We could either, or they, I should say, could follow King Nebuchadnezzar. Một là chúng ta đi theo vương quốc của Nebuchadnezzar. Or they could simply follow God. Hai là chúng ta chỉ đơn giản là đi theo Chúa. As the instruments made the sounds, everyone except for three individuals bowed down to worship the king. Và khi cái tiếng kèn thổi lên thì tất cả mọi người đều quỳ xuống, chỉ có ba người không quỳ xuống. And the three individuals were Shadrach, Meshach, and Abednego. Và ba đối tượng đó, ba con người đó là Shadrach, Meshach và Abednego. As Nebuchadnezzar saw the trio standing up and not worshiping him, he was filled with rage and demanded them to bow down and worship him. Và khi Nebuchadnezzar thấy ba vị đó không quỳ xuống và ông ra lệnh một lần nữa và bắt họ phải quỳ xuống để thờ phượng. Yet the trio replied to him saying this. Nhưng ba người nói điều này. King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. Và thưa vua, tôi không muốn là gọi là chống đối vua ở trong cái vấn đề này.
If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it. Mà nếu chúng tôi phải bị quăng vô lò lửa thì Đức Chúa Trời sẽ cứu chúng tôi. And He will deliver us from your majesty's hand. Và Đức Chúa Trời sẽ giải cứu chúng tôi ra khỏi cánh tay của vua. But even if He doesn't, Và nhưng mà dẫu cho rằng là Chúa không cứu chúng tôi đi nữa, we want you to know that we will not serve your gods or worship the image of gold that you have set us. Và chúng tôi muốn cho vua biết rằng là chúng tôi vẫn thờ phượng một Đức Chúa Trời và chúng tôi sẽ không quỳ xuống cái pho tượng này. King Nebuchadnezzar became more furious and demanded them to be thrown into the furnace. Và vua giận dữ hơn và ra lệnh phải quăng ba người này vào trong lò lửa. As the trio were in the furnace, there were not 3 individuals in there, but rather 4 individuals in there. Và khi vua Nebuchadnezzar nhìn vào trong lò lửa, không chỉ thấy 3 nhưng mà ông thấy 4 người ở trong đó. As God was with the trio, protecting them from the furnace, King Nebuchadnezzar realized his mistake. Và khi mà Chúa giải cứu ba bạn này và vua Nebuchadnezzar bắt đầu nhận thấy được cái sự sai lầm của mình. And he demanded the 3 to get out of that furnace. Và ông kêu 3 người đó đi ra khỏi cái lò lửa. And he said this to them. Và ông nói điều này với 3 người đó. Praise be to the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Ngợi khen Đức Chúa Trời của Shadrach, Meshach và Abednego. Who has sent his angels and rescued his servants. Người đã sai thiên sứ của Chúa để bảo vệ họ. They trusted him and defied the king's command and were willing to give up their lives rather than to serve any or worship any God except for their own God. Vua Nebuchadnezzar lại có tiếng nói rằng đáng ngợi khen Đức Chúa Trời của Shadrach, Meshach và Abednego. Ngài đã sai thiên sứ của Ngài giải cứu tôi tớ Ngài, nhờ cậy Ngài họ đã trái mạng lệnh vua và liều bỏ thân thể mình hầu để không hầu việc và không thờ phượng thần nào khác ngoài Đức Chúa Trời mình. And at the end of the day, the trio remained faithful to God. Và cuối cùng 3 vị đó vẫn giữ trung tín với Chúa. And their faith has served them well. Và họ phục vụ Chúa. There are many moments in our lives when we are not faithful to God. Trong cuộc sống của chúng ta có rất nhiều lần chúng ta không trung tín với Ngài. Maybe it's because of what is going on in our world today. Và có thể rằng do những gì nó đang xảy ra trong thế giới hiện tại. Or maybe it's because of a certain disability that you have. Và có thể rằng là bị một cái tật nguyền nào đó trong đời sống của mình. But no matter what is going on in life, God is and will be able to work around the impossible situations. Không cần biết rằng chúng ta đang đối diện điều gì, nhưng mà Chúa của chúng ta có quyền làm tất cả mọi sự. All it takes is a leap of faith. Một điều duy nhất mà nó có thể cần đó là đức tin của mình mà thôi. Knowing that God is always there for us. Và biết rằng Đức Chúa Trời luôn luôn ở đó với mình. Some of you in this room may be dealing with a constant illness because of this cold weather. Và có thể rằng trong quý vị và tôi đang ngồi ở đây có ai đó đang đối diện với một cái bệnh nào đó bởi vì thời tiết. Some of you in this room may even be dealing with a family situation that is impossible to situate. Và có thể rằng quý vị đang đối diện với một nan đề nào đó trong gia đình mà không thể nào giải quyết được. And some of you may be in school, taking either a lot of classes or taking a challenging class. Và có thể rằng quý vị đang học ở trường học, có nhiều cái môn mà chúng ta học nó vượt quá cái điều mình có thể học được. And it leads me to say this. Và điều này dẫn tôi đến điều này. As Christians, God never intended us to live an easy life. Và là người tin Chúa, Chúa không có cái mục đích là để cho chúng ta sống một cuộc sống dễ dàng. But what He has given us is that faith. Và một điều mà Chúa ban cho chúng ta đó là đức tin. That drive. Cái sự cố gắng của mình. That promise and assurance. Và có một cái lời hứa và những cái điều mà lời hứa của Chúa cho mình. Knowing that all things will work out according to His plan and will. Và biết chắc rằng tất cả mọi sự đều hiệp lại cho một cái mục đích của Chúa.
Not too long ago, I was taking 18 credits worth of classes. Và không lâu lắm tôi đã lấy 18 unit trong lớp học của mình. And to those who are in college or soon to be transitioning to college, taking 18 credits as well as having other commitments is not an easy task. Và khi một người đi học thì lấy 18 unit nó không phải là một chuyện dễ để chúng ta bắt đầu cái lớp của mình. There was a time when an online class started. Và khi có một lúc thì những cái lớp ở trên internet nó bắt đầu. I received 2 emails saying that 2 assignments were due. Và tôi nhận được một cái email cho biết rằng là 2 cái assignment là gì? Bài tập hả? 2 cái bài tập cần phải nộp vô. And when I read that email, I soon became frustrated. Và khi tôi đọc cái email đó và tôi bắt đầu thấy hơi mệt mỏi nản lòng. With everything that was going on in my life, which I'll not go any further on, I asked myself this question. Và tất cả những gì nó xảy đến đời sống của tôi và tôi đặt câu hỏi như thế này. How am I able to complete all this work? Và làm sao tôi có thể hoàn tất được tất cả những công việc này? I feel that I will not have enough time to get this done. Và tôi cảm thấy muốn nhận là tôi không đủ thì giờ để tôi làm hết tất cả những điều đó. But at the same time, a thought occurred to me. Và ngay trong lúc đó có một tư tưởng đến với tôi. If God has put me through the season to mold me and shape me, I will not just need to trust in Him, that knowing that the work is finished. Và Chúa đã đặt để mọi thứ đó đến đời sống của tôi để nhằm uốn nắn đời sống của tôi đi đến một cái mục đích của Chúa. But I also need to put my best effort forward, knowing that God does have a plan for me. Và nhận biết rằng Chúa có một cái mục đích cho tôi đặt hết tất cả những điều tốt nhất vào trong đó. And long story short, Tôi muốn nói đơn giản như thế này. after sleepless nights, Và ngay sau buổi tối hôm đó, the work was completed. và tất cả mọi công việc được hoàn tất. All it took was a leap of faith and sacrifice. Chỉ có một điều mà cần có, đó là đức tin và sự dấn thân của mình. Knowing that God is not just doing a great work in my life, Và nhận biết Chúa rằng Chúa không chỉ làm một điều gì đó trên đời sống của mình, Ngài làm những điều vĩ đại trên đời sống của mình. but to the individuals that are around me as well. Và không chỉ cho mình mà cho những người xung quanh nữa. In the Great Commission, God has given His disciples a promise that will never fade away. Và trong đại mạng lệnh của Chúa, Chúa hứa với chúng ta rằng là Ngài chẳng rời khỏi chúng ta. And that promise is this: Và lời đó như thế này, lời hứa đó như thế này. I will be with you always to the very end of the age. Và ta sẽ ở cùng ngươi cho đến ngày tận thế. If we declare with our mouths that we believe in Jesus, our actions must portray them as well. Và can you speak that again? If we declare with our mouths that we believe in Jesus, our actions must portray them as well. Và khi chúng ta môi miệng chúng ta xưng Chúa Giêsu ra, và những gì chúng ta cần, hành động của chúng ta cần phải đi theo những điều đó. Church of Hope, if there's one simple thing I hope each of us would do as we enter into this new year, it would be this. Và cái hội thánh chúng ta có một điều duy nhất để chúng ta bước vào trong năm mới, và đó là điều này. If we as individuals declare that we are Christians, we must spend time with Jesus daily. Và nếu mà chúng ta là một cá nhân xưng mình là người tin Chúa, thì chúng ta cần phải dành thời giờ với Chúa mỗi ngày. And we must remain faithful to the plan, hope, and assurance that God has given to us. Và chúng ta phải tiếp tục giữ mình ở trong cái chương trình của Chúa và cái niềm hy vọng đó ở trong cho đến lâu dài. Knowing that God's will be done on earth as it is in heaven. Và nhận biết rằng ý muốn của Đức Chúa Trời sẽ hoàn thành ở trên đất này cũng như ở trên trời. We will face many challenges in life. Và chúng ta sẽ đối diện với rất là nhiều thách thức ở trong cuộc sống của mình. But at the end of the day, và cuối cùng,
God has given us an opportunity to not just make an impact on ourselves, I say again, but to people around us. Và cuối cùng Chúa không chỉ làm cho ảnh hưởng tốt trên đời sống của mình, nhưng chúng ta còn có một ảnh hưởng đến với những người xung quanh nữa. Jesus says this in John 16:33. Chúa Giêsu nói điều này ở trong Giăng đoạn 16 câu 33. I have told you all these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome this world. Và trong Giăng đoạn 16 câu 33 nói là ta nói cho các ngươi những điều này để làm các ngươi không bối rối, có bình an trong ta. Các ngươi sẽ gặp hoạn nạn trong thế gian, nhưng biết rằng ta đã thắng thế gian rồi. Some of you in this room may be going through impossible situations that seem to be on a decline. Và có lẽ là quý vị ngồi ở đây, quý vị đang trải qua một cái điều gì đó rất khó trong đời sống của mình. And I encourage you, if that's you in this room, to take a leap of faith, knowing that all things will be okay. Và tôi khích lệ quý vị rằng là nếu quý vị đang ở trong trường hợp đó, quý vị chỉ lấy một cái điều duy nhất là tin Chúa Giêsu, có một cái đức tin vào đó thì chúng ta mọi sự nó sẽ ok. Just as Jesus healed a paralyzed man and a 10 who had leprosy, although it may seem humanly impossible, through God all things are possible. Và giống như những người bị què, những người nói nhiều quá bây giờ biết chỗ nào rồi mà nhớ chỗ nào mà dịch, đọc chậm lại rồi ngắn lại chút được không? Where you are. Second to the last page. Last page. Second to the last. Second to the last. Okay. Where was it? I'll say it again. All right. Just as Jesus healed the paralyzed man, Giống như Chúa Giêsu chữa lành một người bị bại liệt, and the 10 who had leprosy. Và 10 người bị bệnh phung. There we go. Although it may have seemed humanly impossible, và những điều đó là đối với con người là nó không thể vô phương. Through God, nhưng đối với Chúa, all things are possible. Và tất cả mọi sự trong Chúa đều có thể làm được hết. Throughout the New Testament, the Bible makes it clear, saying this. Xuyên qua Tân Ước và lời Chúa cho chúng ta thấy điều này. Rise and go. Và đứng dậy và đi. Your faith has served. Và đức tin ngươi đã cứu ngươi. Faithfulness is not just about the things that are unseen. Và đức tin hay là sự trung tín nó không phải chỉ là những điều mà chúng ta thấy mà thôi. It is also the promise that God has given to us. Và nó là một cái điều gì đó là lời hứa của Chúa ban cho mình. Hope must fix what is broken. Và hy vọng sẽ sửa lại tất cả những cái điều gãy nát, gãy đổ đó. Hope is an expectation that you have that is unseen. Và hy vọng là điều mình trông đợi những điều mình không thấy. Hope is not a situation. Và hy vọng nó không phải là một cái hoàn cảnh, a location, hay là một cái nơi chốn, a possession, hay là một cái điều trông đợi nào đó, or even an experience. hay là kể cả một cái kinh nghiệm nào đó. Hope is all about one specific person. Và hy vọng là một cái điều gì đó đối với một người, đối với một đấng. Jesus Christ. Đó là Chúa Giêsu. Who has given us the assurance that he will always be with us till the very end of the age. Và Chúa đã ban cho chúng ta một lời hứa chắc chắn rằng Chúa sẽ ở với chúng ta cho đến tận thế. With the two stories in mind, I want us to take this time now to reflect on what God has done in your life. Với hai câu chuyện đó, và tôi muốn dùng quý vị kêu gọi quý vị suy gẫm một chút về cho những gì Chúa muốn dạy cho đời sống của mình. Ask yourself these questions. Và hỏi chính mình câu hỏi này. What has God done in my life this past year? Và Chúa đã làm gì cho chúng ta trong năm vừa rồi? And as I come into this new year, what must I do to improve my spiritual walk with God? Và bước vào năm mới này, đời sống tâm linh của chúng ta sẽ như thế nào? At the beginning of my sermon, I expressed on how I talked to both the youth of Life Ministries and Renton Agape. Khi bắt đầu sứ điệp này, tôi có nói cho quý vị biết rằng tôi có cơ hội để nói chuyện với lại những người trẻ bên này và những người trẻ của Hội Thánh Tình Thương.
And I talked about how I expressed two simple questions. Và tôi cũng nhắc đến 2 câu hỏi mà tôi đã chia sẻ. And as I begin to close, I want to ask those same two questions right now. Và bây giờ tôi muốn đặt 2 câu hỏi đó lên cho quý vị. The first question is, who are you going to follow this year and onward? Ai là đối tượng mà chúng ta sẽ đi theo kể từ ngày hôm nay? Second question has two parts. Và câu hỏi thứ nhì có 2 phần. First part is this: with all that you've heard for the past few weeks, including this week, what is your spiritual goal? Và câu hỏi thứ hai có 2 phần, và phần thứ nhất như thế này: cái mục tiêu cho đời sống tâm linh của chúng ta năm nay là gì? And how are you going to achieve it? Và làm thế nào để chúng ta đạt được những điều đó? For me, I choose to follow Jesus. Đối với tôi chọn để theo Chúa Giêsu. And my goal is to spend time with him daily through his word and through prayer. Và mục đích của tôi là dành thời giờ đối với lời của Chúa qua sự cầu nguyện và thờ phượng. And this will be done through mentorship as well as being devoted to spend time with him on a daily basis. Và điều này nó cần phải được thực hiện với một cái sự giúp đỡ nào đó. With all that said, I will close with this. Và sự giúp đỡ đó chính là dành thời giờ với lời của Chúa, với Chúa hàng ngày. Và tất cả những điều đó đi đến điều tôi muốn chia sẻ ở đây. How will you respond with the two questions on screen? Và chúng ta sẽ đáp ứng như thế nào với 2 câu hỏi ở trên màn ảnh này? Let us now take these last few moments that we have together this afternoon to reflect on all that we have learned. Chúng ta dành một ít thời giờ để chúng ta suy gẫm vào những điều mà chúng ta vừa nghe.